Liên quan đến xung đột ở Đông Âu, Ngoại trưởng Nga vừa lên tiếng tố cáo Mỹ và NATO đang trực tiếp dính líu đến tình hình chiến sự. Tuy nhiên, ông vẫn để ngỏ khả năng đàm phán. Bên cạnh đó, ông Lavrov cũng thừa nhận giới tình báo Nga và Mỹ đang đàm phán về một thỏa thuận trao đổi tù nhân. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Tổng thống Mỹ chào mừng ông Macron tới Nhà Trắng. Thổ Nhĩ Kỳ kêu gọi Mỹ hiểu lập trường về vấn đề Syria. Trung Quốc cáo buộc các nghị sĩ Anh can thiệp nội bộ khi thăm đảo Đài Loan. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov mới đây đã cáo buộc Mỹ và NATO đóng vai trò trực tiếp và tạo ra tình thế nguy hiểm trong cuộc chiến ở Ukraine, đồng thời nhận định Mỹ đã biến Ukraine thành một mối đe dọa hiện hữu đối với Nga, khiến Nga không thể phớt lờ. Nhà ngoại giao hàng đầu của Nga phát biểu như vậy hôm thứ Năm, ngày 1 tháng 12, trong cuộc họp báo thường niên tại Moscow, cũng cáo buộc Hoa Kỳ và NATO đang cố gắng gia tăng căng thẳng ở những nơi khác và cố gắng lật đổ bất kỳ tổ chức khu vực nào được thiết kế để thúc đẩy đối thoại. Ông bảo vệ chiến dịch của Nga tấn công bằng máy bay không người lái, máy bay có người lái và tên lửa để phá hủy cơ sở hạ tầng của Ukraine. Các cuộc tấn công này, Kiev và phương Tây gọi là tội ác chiến tranh. Ông nói, chúng tôi vô hiệu hóa các cơ sở năng lượng ở Ukraine. Chúng tôi không cho phép các bạn bơm vũ khí sát thương vào Ukraine để làm tổn hại người Nga. Vì vậy, đừng nói rằng Mỹ và NATO không tham gia cuộc chiến này. Các bạn đang trực tiếp tham gia, không chỉ việc cung cấp vũ khí mà còn đào tạo huấn luyện quân đội Ukraine trên lãnh thổ của mình. Lập trường của ông Lavrov xem xét lại các luận điểm quen thuộc của Nga đã bị phương Tây bác bỏ khi cho rằng cuộc tấn công Ukraine vào ngày 24 tháng 2 tạo ra thế đối đầu nguy hiểm và thể hiện là một bên hiếu chiến. Các cường quốc phương Tây nói rằng họ đang vũ trang và huấn luyện binh sĩ Ukraine để giúp nước này lấy lại vùng đất của mình. Ukraine không được khuyến khích tấn công trên lãnh thổ Nga. Ông Lavrov có bài phát biểu chống phương Tây khi cuộc chiến bước sang tháng thứ 10 với giao tranh ác liệt ở miền Đông. Các quan chức ở nhiều vùng của Ukraine vẫn đang chiến đấu để khôi phục điện vốn bị gián đoạn bởi các cuộc tấn công của Nga. Ông Lavrov cáo buộc phương Tây đang cố lợi dụng cuộc xung đột để phá hoại nước Nga. Ông nói, phương Tây đã tuyên bố công khai rằng họ không chỉ muốn Nga bị đánh bại trên chiến trường, họ còn nói Nga nên bị tiêu diệt tiềm lực hoàn toàn. Với tư cách là một bên tham gia, và một số người thậm chí còn tổ chức các hội nghị đặc biệt để suy đoán về việc chia nước Nga thành bao nhiêu phần và ai sẽ dẫn dắt phần nào. Những bình luận của ông dường như ám chỉ đến thực tế là một số chính trị gia phương Tây đã nói rằng họ muốn đảm bảo Nga không thể gây ra mối đe dọa cho các nước láng giềng trong tương lai. Mặc dù ông Lavrov dành phần lớn thời gian của sự kiện để chỉ trích phương Tây, nhưng ông nói rõ rằng Nga để ngỏ khả năng đàm phán cả với Ukraine và Hoa Kỳ. Ông cho biết Nga sẵn sàng lắng nghe bất kỳ ai muốn tổ chức đàm phán. Nga chưa bao giờ né tránh bất kỳ cuộc tiếp xúc nào có thể có giữa Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin. Nga đã thể hiện sự sẵn sàng bằng cách tiếp đón các lãnh đạo Đức và Pháp khi họ muốn thảo luận về Ukraine. Trong khi đó, Ukraine cho biết họ chỉ đàm phán khi Nga rút quân khỏi lãnh thổ của mình, bao gồm cả bán đảo Crimea, nơi Nga sáp nhập vào năm 2014. Ukraine cho rằng Nga chỉ sử dụng các cuộc đàm phán như một cơ hội để câu giờ và xây dựng lại lực lượng vũ trang của mình. Ông Lavrov đáp rằng điều này là lố bịch và phàn nàn về điều mà ông gọi là kỳ vọng ngây thơ của Mỹ, rằng Nga sẽ tiếp tục đàm phán về ổn định hạt nhân vào thời điểm ông tố cáo phương Tây đang sử dụng Ukraine để làm suy yếu nước Nga. Nga đã rút khỏi các cuộc đàm phán dự kiến trong tuần này về hiệp ước hạt nhân START mới giữa hai nước. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm thứ Năm ngày 1 tháng 12 cho biết các cuộc thảo luận với Mỹ về khả năng trao đổi tù nhân đang được cơ quan tình báo hai nước tiến hành và ông hy vọng sẽ thành công. Bà Elizabeth Root, đại biện lâm thời Hoa Kỳ tại Moscow, nói với hãng thông tấn RIA thuộc sở hữu nhà nước Nga vào hôm thứ Hai rằng các cuộc đàm phán đang tiếp tục thông qua kênh được chỉ định về một thỏa thuận trả tự do cho những người Mỹ bị bỏ tù, gồm cô Brittney Griner và ông Paul Whelan. Tuy nhiên, bà cho biết Nga đã không đưa ra phản ứng nghiêm túc đối với bất kỳ đề xuất nào của Washington. Ngôi sao bóng rổ Griner vào tháng trước đã bị đưa đến một nơi xa xôi ở vùng Moldova của Nga để thụ án 9 năm sau khi bị bắt vào tháng 2 khi mang theo trên người chất cấm.
Cô ấy nói tại phiên tòa rằng cô ấy đã sử dụng chúng để giảm đau do chấn thương thể thao và không có ý vi phạm pháp luật. Ông Whelan, cựu lính thủy đánh bộ Hoa Kỳ, đang thụ án 16 năm trong cùng khu vực với tội danh gián điệp, điều mà ông phủ nhận. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết vào ngày 18 tháng 11, ông hy vọng hai bên sẽ đồng ý trao đổi tù nhân để có thể sẵn đến việc trả tự do cho Viktor Bout, một tay buôn vũ khí người Nga bị kết án và đang ngồi tù ở Hoa Kỳ. Tổng thống Biden đã chào đón người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron tới Nhà Trắng vào thứ Năm ngày 1 tháng 12, trong chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên của ông Macron tới Mỹ kể từ khi ông Biden nhậm chức. Hai nhà lãnh đạo tận dụng sự kiện này để trao đổi hàng loạt vấn đề như khủng hoảng kinh tế toàn cầu, mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương và cuộc xung đột ở Ukraine. Ông Biden nói trong bài phát biểu là các đồng minh trong NATO cùng với Liên minh châu Âu và G7, Pháp và Hoa Kỳ đang đối mặt với việc hòa bình ở châu Âu bị đe dọa. Ông Macron lặp lại quan điểm của ông Biden rằng khi chiến tranh quay trở lại châu Âu từ cuộc tấn công của Ukraine của Nga, Pháp và Hoa Kỳ cần trở thành anh em, tay trong tay một lần nữa. Ông Biden sau đó nói tiếp, khi tôi và Tổng thống Macron đang ở đây, Pháp là đồng minh lâu đời nhất, đối tác kiên định nhất của chúng tôi. Vì chính nghĩa và tự do, sự kiên định này được thử thách trong lịch sử. Pháp và Hoa Kỳ sẽ tiếp tục gắn kết trong tương lai nhờ sức mạnh các giá trị chung và chúng ta không nản lòng trước bất kỳ khó khăn nào. Pháp và Hoa Kỳ đang bảo vệ giá trị và mô hình dân chủ. Chúng tôi đang chứng minh cho thế giới rằng các giá trị phổ quát của con người cần được bảo đảm. Lịch sử của chúng ta được định hình bởi lòng dũng cảm của những người đàn ông và phụ nữ vượt qua Đại Tây Dương. Mang trong tim ngọn lửa tự do, hôm nay ngọn lửa đó bùng cháy rực rỡ hơn bao giờ hết và liên minh giữa hai nước chúng ta vẫn là điều cần thiết để bảo vệ lẫn nhau. Ông Biden cũng tái khẳng định cam kết chung của Hoa Kỳ và Pháp nhằm chấm dứt đại dịch AIDS vào năm 2030. Trước cuộc đón tiếp, ông Macron đã đến thăm trụ sở của NASA cùng với Phó Tổng thống Harris vào thứ Tư 30 tháng 11. Như một món quà chính thức, vợ chồng ông Biden đã tặng cho vợ chồng ông Macron một chiếc gương tùy chỉnh làm bằng gỗ từ khuôn viên Nhà Trắng. Đây là bản sao của một chiếc gương treo ở cánh tay. Ông Biden cũng tặng ông Macron một bộ sưu tập đĩa nhựa tùy chỉnh của các nhạc sĩ vĩ đại người Mỹ và một bản sao lưu trữ bằng sáng chế năm 1877 của Thomas Edison về máy quay đĩa Hoa Kỳ. Đệ nhất phu nhân Mỹ đã tặng đệ nhất phu nhân Pháp Brigitte Macron một chiếc vòng cổ bằng vàng do một nghệ nhân người Mỹ gốc Pháp thiết kế. Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar hôm thứ Năm ngày 1 tháng 12 kêu gọi Hoa Kỳ hiểu lập trường của nước này trước khi một chiến dịch quân sự mới có thể được Thổ Nhĩ Kỳ phát động tại Syria. Trước đó, Mỹ lên tiếng phản đối mạnh mẽ một chiến dịch như vậy. Thổ Nhĩ Kỳ đã đe dọa một cuộc tấn công mới vào miền Bắc Syria và đã tăng cường chuẩn bị vào tháng trước sau khi vụ đánh bom chết người ở Istanbul mà nước này đổ lỗi cho các chiến binh người Cút. Ông Akar nói với các phóng viên, Mỹ yêu cầu chúng tôi đánh giá lại, chúng tôi đã truyền đạt cho họ những tình tiết nhạy cảm và suy nghĩ của mình, đồng thời yêu cầu họ giữ lời hứa. Chúng tôi nhấn mạnh rằng họ nên hiểu lập trường của chúng tôi. Thổ Nhĩ Kỳ cũng yêu cầu các nước đồng minh có hiện diện quân sự ở Syria không cho phép dân quân địa phương sử dụng cờ và đồng phục của họ để tránh gây ra sự nhầm lẫn. Ông Akar nói, chúng tôi đang nhắc nhở họ rằng nên tránh xa những kẻ khủng bố và cuối cùng nên cắt đứt quan hệ với các tổ chức khủng bố. Thổ Nhĩ Kỳ xem lực lượng dân quân người Kurd YPG là cánh ở Syria của nhóm chiến binh PKK và xem cả hai nhóm này là tổ chức khủng bố. PKK cũng bị Hoa Kỳ và Liên minh châu Âu coi là một nhóm khủng bố. PKK đã phủ nhận có liên quan đến vụ đánh bom ngày 13 tháng 11 nhằm vào một đại lộ dành cho người đi bộ đông đúc ở Istanbul. Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin hôm thứ Tư 30 tháng 11 nói với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ về sự phản đối mạnh mẽ của ông đối với một chiến dịch quân sự mới của Thổ Nhĩ Kỳ ở Syria, cũng như bày tỏ lo ngại về tình hình leo thang căng thẳng ở vùng giáp ranh của hai nước này. Trung Quốc hôm thứ Năm ngày 1 tháng 12 đã cáo buộc một ủy ban gồm các nhà lập pháp Anh đến thăm Đài Loan là can thiệp thô bạo vào các vấn đề nội bộ của Trung Quốc, đe dọa sẽ đáp trả mạnh mẽ. Đại sứ quán Trung Quốc tại Anh ra tuyên bố phản hồi chuyến thăm Đài Loan đang diễn ra của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Anh, gọi đây là sự vi phạm trắng trợn nguyên tắc một Trung Quốc. Trung Quốc kêu gọi phía Anh tuân thủ cam kết của mình, ngừng mọi hành động vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc và ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Các động thái của phía Anh làm suy yếu lợi ích của Trung Quốc sẽ gặp phải phản ứng mạnh mẽ từ phía Trung Quốc. Phát ngôn viên Đại sứ quán Trung Quốc cũng nói rằng chuyến thăm đã gửi tín hiệu sai cho những người muốn Đài Loan độc lập.
Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Anh đã gặp Thủ tướng Đài Loan Tô Trinh Sương vào thứ Năm ngày 1 tháng 12 và sẽ gặp lãnh đạo Thái Anh Văn vào ngày 2 tháng 12. Quan hệ ngoại giao giữa Anh với Trung Quốc đã suy giảm trong vài năm qua do bị lôi kéo vào các cuộc tranh cãi về nhân quyền, chính sách kinh tế và cách tiếp cận của Trung Quốc với thuộc địa cũ của Anh là Hồng Kông. Hôm thứ Hai đầu tuần này, Thủ tướng Anh Rishi Sunak cho biết thách thức mang tính hệ thống của Trung Quốc đối với các lợi ích và giá trị của Anh đang ngày càng trở nên gay gắt hơn. Anh sẽ đối đầu với các đối thủ quốc tế không phải bằng sự khoa trương, mà bằng chủ nghĩa thực dụng mạnh mẽ. Được biết chuyến thăm là một phần công việc của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội nhằm xem xét sự thay đổi trong chính sách đối ngoại của Anh đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, khu vực mà chính phủ Anh đã xác định là ưu tiên kinh tế và ngoại giao lớn nhất kể từ khi rời Liên minh châu Âu. Ủy ban này là một cơ quan của nghị viện tách biệt với chính phủ, bao gồm các nhà lập pháp được bầu từ nhiều đảng phái. Bà Alicia Keys, lãnh đạo ủy ban nói, việc các nền dân chủ tham gia đối thoại với nhau là hoàn toàn đúng đắn. Mặc dù Trung Quốc đã chọn ngừng đối thoại bằng cách trừng phạt các nghị sĩ Anh, nhưng tôi tin rằng tham gia đối thoại và lắng nghe những người bạn của chúng ta trên khắp Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương là rất quan trọng. Vào tháng 3 năm 2021, Trung Quốc đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với 9 người Anh, bao gồm các nhà lập pháp dân cử, vì đã truyền bá những gì họ gọi là thông tin sai lệch về các cáo buộc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương. Chính phủ Anh không bình luận về tuyên bố của Đại sứ quán Trung Quốc. Anh không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng duy trì mối quan hệ không chính thức và cam kết thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực như thương mại. Bà Keys cũng cho biết đã mời Thủ tướng Tô Trinh Sương đến thăm Quốc hội Anh để hiểu thêm về con người, văn hóa và cộng đồng của các dân tộc ở Anh, cũng như cách các nghị sĩ đại diện cho cộng đồng của mình trong Quốc hội. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây xin phép được khép lại. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.